Hello, Liễu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liễu Handmade. Video này Liễu sẽ hướng dẫn bằng móc một mẫu túi khép nách có cái logo kiểu Tory Burch. Thì mình có hướng dẫn trong quá trình làm logo, đó là khắc cái tên riêng của mình, đó là tên Dương Liễu nè, hoặc là cái logo Tory Burch. Thì trong quá trình làm logo mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm logo hai kiểu nha. Thì mẫu túi này có kích thước chiều cao của nó là 30 cm và chiều ngang là 39 cm. Phần gáy túi là 6 cm. Là chiếc túi của mình khá là rộng đó các bạn. Và để hoàn thành cái mẫu túi này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình len sợi tự do. Mình hướng dẫn các bạn đó là sợi Ari. Để hoàn thành cái túi này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 5 cuộn sợi Ari nha. Còn về sợi dệt hoặc sợi simili thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 4 cuộn. Đó, chúng ta sẽ chuẩn bị len sợi tự do và kim móc mình hướng dẫn đó là đầu 3.5 nha các bạn. Rồi chuẩn bị thêm cho mình một chiếc kim khâu len, một chiếc kim đánh dấu, và cái phần không thể thiếu để mình làm cái logo đó là một chiếc canvas tròn. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình cái phần canvas này có đường kính là 14,5 cm nha, để chúng ta mới thiết kế cái logo tròn đều và đẹp như thế vậy. Và tất cả những nguyên liệu mình vừa hướng dẫn, mình vừa giới thiệu á, thì mình đều có bán ở shop. Các bạn nhớ vào bài mô tả ghé vào link Shopee hoặc là Lazada để mua ủng hộ cho Liễu với nha. Rồi thì các bạn sẽ chuẩn bị toàn bộ những dụng cụ mình vừa hướng dẫn để chúng ta vào học móc cái mẫu túi Tory Burch này nha. Đầu tiên các bạn sẽ lấy len và tạo cho mình một nút thắt, siết chặt lại, móc lên cho mình mũi móc xích đầu tiên, mũi móc xích thứ hai. Các bạn sẽ tạo cho mình tổng là 60 mũi móc xích nha. Xong 60 mũi móc xích, các bạn sẽ bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai này cho mình một mũi đơn. Và các bạn sẽ thực hiện mỗi chân móc một mũi đơn. Và chúng ta sẽ móc đều 59 mũi đơn ở 59 chân móc cho đến chân cuối cùng nha. Xong 59 mũi đơn cho 59 chân móc rồi, các bạn sẽ bắt đầu lên tới hàng thứ hai. Để lên hàng thứ hai, móc cho mình 4 mũi móc xích. 1 2 3 4. Quay phần len lại. Rồi ngoắt sợi len, các bạn sẽ bỏ chân móc đầu tiên này không móc, chân thứ hai không móc. Chúng ta móc vào chân thứ ba nha. Một mũi kép. Đó là chúng ta cách một chân móc ở giữa. Rồi bắt đầu chúng ta móc lên một mũi móc xích, ngoắt sợi len, và chân đầu tiên chúng ta móc mũi kép nè, bỏ nè, chân thứ hai bỏ, chúng ta móc vào chân thứ ba, một mũi kép. Chân thứ ba là tính từ cái chân móc mũi kép nha. Đó là cách ra một chân móc, chúng ta móc vào chân đây. Đó. Rồi chúng ta bắt đầu móc một mũi xích, ngoắt sợi len, và chúng ta móc tiếp vào, cứ bỏ một chân, các bạn lại móc một chân. Đó, móc mũi kép và lên một mũi móc xích, móc tiếp, cách một chân, móc tiếp vào chân kế bên, một mũi kép. Rồi chúng ta lại móc một mũi móc xích và ngoắt sợi len, bỏ một chân móc, chúng ta móc tiếp vào chân tiếp theo, một mũi kép. Các bạn đếm đủ cho mình là 7 mũi kép liên tiếp nha. Cái 4 mũi móc xích này là tính một mũi kép nè. 1 2 3 4 5 6. Rồi các bạn sẽ móc tiếp cho mình một mũi móc xích và móc tiếp một kép nữa, chúng ta cũng cách một chân, rồi qua chân tiếp theo này chúng ta móc một mũi kép nữa, là 7 mũi kép liên tiếp ở 7 chân móc nha. Rồi xong 7 mũi kép, không phải, sorry các bạn, 7 mũi kép liên tiếp và cách nhau mỗi mũi kép là một chân móc như vậy ha. Rồi chúng ta đã tạo được một cái ô vuông đầu tiên của phần túi xách. Bắt đầu chúng ta tạo tới cái phần ô vuông thứ hai. Để lên phần ô vuông thứ hai này, các bạn cùng móc cho mình một mũi móc xích, rồi cách một chân móc này, các bạn lại móc vào chân tiếp theo một mũi kép. Rồi ô vuông thứ hai này các bạn sẽ tạo cho mình là 3 mũi kép liên tiếp ở 3 chân móc, không có cách
một mũi móc xích nữa nha. Rồi mũi kép thứ hai tới mũi kép thứ ba, 3 mũi kép liên tiếp ở 3 chân móc. Rồi chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích, và cũng tại cái chân móc lên móc xích thì chúng ta không móc, cách ở chân thứ hai không móc, chúng ta móc vào chân thứ ba này một mũi kép. Rồi bắt đầu chúng ta móc lên một mũi móc xích nữa và móc tiếp vào, bỏ một chân, chúng ta móc tiếp một chân, một kép thứ hai. Xong rồi các bạn móc một mũi móc xích và chúng ta móc liên tiếp 5 mũi kép, và mỗi mũi kép là cách nhau một chân móc. Rồi mình được 3 rồi ha. Chúng ta móc một mũi móc xích và móc tiếp mũi kép thứ tư, móc một mũi móc xích, móc tiếp mũi kép thứ 5 cũng cách một chân móc. Xong rồi các bạn sẽ móc một mũi móc xích. Đây, phần ô vuông thứ hai các bạn sẽ có 5 mũi móc xích nha, 5 mũi móc xích, và cái đoạn này là cái đoạn 3 mũi kép chúng ta móc liên tiếp nè. Rồi chúng ta lại tạo tiếp một ô vuông thứ ba, cách một chân móc, đây không móc, móc vào chân tiếp theo cho mình 3 mũi kép liên tiếp ở 3 chân móc. Rồi 3 mũi kép xong rồi các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc xích và tạo tiếp 5 mũi kép liên tiếp giống như cụm bên này, cứ mỗi mũi kép là cách một chân móc và móc một mũi móc xích ở trên đỉnh này nha. Rồi các bạn sẽ móc tiếp 5 mũi kép liên tiếp như vậy cho mình, và mỗi chân chúng ta đều cách một chân ở phía dưới nha. Rồi một mũi móc xích, cách một chân chúng ta móc tiếp vào chân tiếp theo, một mũi kép, cách một xích, bỏ một chân móc tiếp chân tiếp theo. Đó, các bạn cứ làm tương tự như vậy cho đủ 5 mũi kép nha. 3 rồi, mũi kép thứ tư, một mũi móc xích và mũi kép thứ 5, một mũi móc xích, một ô vuông, 2 ô vuông, 3 ô vuông. Bắt đầu tiếp tục tới ô vuông thứ tư, ta cách một chân móc, móc vào chân tiếp theo này 3 mũi kép liên tiếp ở 3 chân móc nha. Rồi mũi kép tiếp theo, xong 3 mũi kép rồi các bạn sẽ móc một mũi móc xích. Rồi còn lại cái cụm cuối cùng này các bạn sẽ chia cho nó tương xứng với cái cụm đầu tiên này. Đó là các bạn sẽ chia 7 mũi kép ở 7 mũi kép cho 14 chân móc còn lại nha. Rồi một mũi móc xích, rồi cách một chân các bạn lại móc tiếp vào chân tiếp theo, cách một chân móc tiếp vào chân tiếp theo. Đó, các bạn cứ móc như vậy cho đến chân cuối cùng là chúng ta sẽ có 7 mũi kép ở 14 chân móc nha. Rồi mình đã móc đến mũi kép thứ 7 rồi nè. Đó là chúng ta sẽ chia tổng là một cụm nè, 2 cụm, 3 cụm, 4 cụm. Đó, hai cái đầu này là mỗi đầu là 7 mũi kép nè, ở giữa này là 5 mũi kép, và cách chính giữa chúng ta sẽ có 3 kép, 3 kép, 3 kép. Đó, nó chia ra cái cụm như vậy để chúng ta lên phần thành túi nha. Bắt đầu lên hàng thứ 3, các bạn móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, 3 xích, 4 xích. Rồi nếu các bạn mà nhớ thì các bạn khỏi phải ghim đánh dấu, còn nếu mà các bạn không nhớ thì các bạn sẽ ghim vào cái mũi xích thứ 3 này cho mình, thứ 3 nha. Đó, thứ tư này, chân thứ 3 đây, các bạn sẽ ghim vào để mình nhớ, mà lát nữa mình lên hàng tiếp theo thì chúng ta sẽ móc vào ngay cái chân thứ 3 mình vừa ghim đó nha. Rồi bắt đầu quay phần len lại, chúng ta móc tiếp tục nè, ngoắt sợi len, bỏ cái chân móc cái rãnh giữa này các bạn sẽ không móc nha, các bạn móc vào thẳng cái mũi kép này.
ngay tại cái mũi kép á, các bạn móc lên trên cái đỉnh đầu mũi kép đó một mũi kép tiếp theo và móc cho mình một mũi móc xích. Rồi chúng ta móc mũi kép tiếp theo vào trên cái đỉnh đầu này, bỏ cái chân móc này, chúng ta móc vào chân kế bên một mũi kép. Ở đây là chúng ta cứ cách một xích móc một kép, cách một xích móc một kép. Đó, cái công thức của chúng ta móc túi lưới là như vậy nha. Rồi chúng ta lại cách một mũi xích, móc vào tiếp ngay cái đỉnh đầu mũi kép ở hàng dưới một mũi kép nữa. Rồi chúng ta sẽ móc tiếp tục như vậy cho đến hết 7 mũi kép nha. Rồi mũi kép thứ 6, lên một mũi móc xích đến mũi kép thứ 7. Rồi lên một mũi móc xích. Rồi cái đoạn mà 3 mũi kép liên tục ở 3 chân móc này thì các bạn cũng móc tương tự 3 mũi kép liên tục ở 3 chân móc vậy nha. Rồi kép thứ 3 đây. Rồi xong 3 mũi kép các bạn lại móc một mũi móc xích và chúng ta móc 5 mũi kép ở 5 chân móc này tương tự, và mỗi mũi kép mình cũng cách một mũi móc xích như vậy nha. Rồi các bạn cứ làm tiếp tục như vậy cho mình, móc một mũi móc xích rồi lại móc một kép. Cứ hàng thứ hai các bạn móc mũi gì thì hàng thứ ba các bạn sẽ móc đúng tương tự vị trí như vậy, nó không thay đổi số mũi và nó cũng không thay đổi mũi móc, kim móc, hàng móc, nó vẫn giữ nguyên như vậy. Các bạn chỉ móc đi tiếp theo lên thôi. Đó. Rồi các bạn cứ móc tiếp tục như vậy cho đến chân cuối cùng cho mình nha. Là chỗ nào mũi kép thì các bạn móc mũi kép, và chỗ nào móc xích thì các bạn móc xích. Và đây 3 mũi kép liên tục ở 3 chân móc thì các bạn cũng móc tương tự vậy, 3 mũi kép liên tục nha. Một kép nè, 2 kép, 3 kép. Xong 3 kép rồi các bạn lại móc một mũi móc xích và chúng ta lại móc tương tự như vậy, tiếp tục 5 kép rồi cho đến 3 mũi kép ở 3 chân móc này, rồi tiếp tục là đến 7 mũi kép. Đó, các bạn cứ móc tương tự như lúc nãy mình vừa hướng dẫn ở đoạn trước này. Rồi mình sẽ gặp nhau ở chân cuối cùng này nha các bạn. Rồi mình đã móc đến chân gần cuối đây, là cái chân mà lúc nãy mình hướng dẫn các bạn là lên 4 mũi móc xích mà chúng ta ghim đánh dấu vào cái mũi móc xích thứ 3 đó. Đó là đây, 1 xích, 2 xích, 3 xích, 4 xích. Đó thì các bạn sẽ gỡ cái ghim ở cái mũi móc xích thứ 3 ra. Rồi và chúng ta sẽ móc cái mũi kép vào ngay cái mũi móc xích thứ 3 đây. Mũi móc xích thứ 4 chúng ta không móc nha, móc vào mũi thứ 3. Đây, móc lên cho mình một mũi móc kép. Đó là cái mũi móc xích thứ 4 là nó trở thành một cái phần tạo lỗ tương tự như các mũi kép còn lại. Còn 3 mũi móc xích này thì 2 mũi móc xích nó sẽ tượng trưng cho một mũi kép, và cái mũi móc xích thứ 3 là ngay đỉnh đầu của mũi kép. Đó, khi các bạn để thẳng lên thì 4 mũi móc xích của chúng ta nó tạo thành một mũi kép nha. Đó là các bạn đã hoàn thành xong hàng thứ 3 của phần thân túi, và nó là như vậy đó, nó sẽ đi một đường thẳng. Các bạn móc chân nào ở dưới thì các bạn cứ móc chân ở trên tương tự như vậy thôi, không có gì khó khăn cả. Bắt đầu lên hàng thứ 4 các bạn cũng móc lên cho mình 4 mũi móc xích nha, 4 mũi móc xích, quay phần len lại. Rồi các bạn cũng móc tương tự như hàng thứ 2 và hàng thứ 3 mình vừa hướng dẫn vậy nha. Đó, các bạn cứ móc đều như vậy cho đến chân cuối cùng bên góc bên trái nha. Đó, tất cả các chân các bạn đều móc đúng một vị trí chỗ 3 mũi kép này, các bạn cứ móc đều 3 mũi kép tương tự như hai hàng dưới vậy ha. Mình đã móc đến chân cuối cùng của hàng thứ 4 thì cũng tương tự như hàng dưới vậy đó. Các bạn sẽ tháo ghim ra và tại cái chân móc mũi móc xích thứ 3 đó, mũi móc xích thứ 4 bỏ, các bạn sẽ móc một mũi kép vào mũi móc xích thứ 3 nha. Đây, móc mũi kép vào chân này để chúng ta tạo lên một mũi kép tại cái đỉnh đầu đó nha các bạn. Đó, các bạn sẽ kéo ra, các bạn thấy nó thẳng
nó thẳng như vậy ha. Rồi các bạn sẽ móc thêm một hàng nữa. Ở đây đang có 3 hàng rồi, các bạn sẽ móc thêm một hàng nữa nha. Cũng tất cả đều lên là 4 mũi xích hết. Mình quay phần lên lại, các bạn sẽ móc tiếp một hàng nữa tương tự như vậy cho đến chân cuối cùng này, rồi mình hướng dẫn các bạn lên hàng tiếp theo ha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng rồi đó, là ta sẽ có tổng cái hàng lưới này là 4 hàng nha. Rồi bắt đầu chúng ta lên hàng thứ 6, các bạn móc lên cho mình 4 mũi móc xích. Rồi quay phần lên lại, và các bạn không nhớ thì các bạn cứ ghim vào cái mũi móc xích thứ 3 đó cho mình nha. Còn nếu mà các bạn nhớ trong móc rồi thì thôi đó, còn không nhớ thì cứ ghim vào cho chắc chắn để chúng ta đâm kim vào cái mũi móc xích thứ 3 đó cho nó đúng nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ ngoắt sợi len, đâm kim vào cái lỗ trống này nè các bạn, một mũi kép. Hàng thứ 6 này các bạn sẽ móc khác các hàng ở dưới nha. Rồi ngoắt sợi len, đâm kim vào chân móc tiếp theo này, một mũi kép. Rồi không có móc mũi móc xích nha, các bạn cứ móc là một chân ở trên đỉnh mũi kép và một chân ở dưới cái phần lỗ này đó, cứ mỗi chân móc một mũi kép đều như vậy. Rồi tới cái phần đỉnh của mũi kép ở trên này đó, các bạn cứ móc đều như vậy cho đến hết nha. Đó là mỗi chân móc một mũi kép đó, không có móc mũi móc xích, chúng ta cứ móc đều một mũi kép nó chạy cho đến hết hàng, đều là mũi kép hết các bạn nha. Rồi các bạn móc đến cái đoạn mà 3 mũi móc kép ở 3 chân móc liên tiếp cho mình luôn đó, ở 3 mũi kép đó các bạn cũng móc đều mỗi chân móc một mũi kép hết các bạn ha. Rồi mình đã móc đều được 14 mũi kép rồi nè. Rồi bắt đầu tới 3 mũi kép liên tục này thì các bạn cũng đâm đều là mỗi chân móc một mũi kép ở trên đỉnh đầu của mũi kép ở hàng dưới như vậy thôi. Đó các bạn sẽ móc đều như vậy cho đến hết hàng này cho mình nha. Mỗi chân móc là một mũi kép, không bỏ sót chân móc nào các bạn nha. Các bạn nhớ lưu ý là cái phần 3 mũi kép này các bạn là đều cũng móc vào 3 mũi kép hết. Rồi đến tới cái lỗ này các bạn lại móc vào cái lỗ đó một mũi kép nha. Rồi các bạn cứ móc tương tự như vậy cho đến chân cuối cùng bên góc này cho mình luôn ha. Mình đã móc đến chân gần cuối đó thì các bạn sẽ thấy nó đều ở tất cả các mũi móc nha. Và ở chân gần cuối này là cái chân mình móc một mũi kép rồi, còn 4 mũi móc xích này các bạn vẫn móc vào đây cho mình một mũi kép vào cái đỉnh đầu của mũi móc xích thứ 3 nha. 1 2 3 đó thì các bạn sẽ móc vào mũi móc xích thứ 3 này một mũi kép. Luôn luôn các bạn phải móc vào mũi móc xích thứ 3 đó một mũi kép, chứ đừng có bỏ sót trong móc là nó sẽ không có vuông cái túi của mình nha các bạn nha. Bắt đầu lên hàng thứ 7 các bạn cùng móc lên cho mình 1 2 3 4 mũi móc xích, quay phần lên lại. Chúng ta sẽ bắt đầu chia tiếp tới cái phần lưới giống như bên dưới này thì cách chia như sau. Móc sợi len, các bạn bỏ một chân móc, cái chân đầu tiên chúng ta móc mũi xích á, không móc nha. Chân thứ hai đây chúng ta không móc, móc vào chân thứ 3 một mũi kép đó. Các bạn chia đúng cái phần hàng thẳng tương tự như hàng phía dưới vậy các bạn. Xong rồi các bạn móc một mũi móc xích, rồi ngoắt sợi len, các bạn phải đâm kim tiếp vào cái chân thứ 3 đúng thẳng cái hàng ở dưới, chúng ta móc mũi kép hàng dưới đó thì các bạn móc đúng vào mũi kép ở hàng trên là nó sẽ thẳng hàng như vậy nha. Rồi các bạn tương tự như vậy móc cho mình 7 mũi kép ở cái phần vuông thứ nhất này. Và mỗi mũi kép chúng ta đều móc một mũi xích cắt ra nha. Rồi móc một mũi xích cắt ra. Rồi đếm đủ cho mình là 7 mũi kép là chúng ta sẽ dừng lại nha. Tới mũi kép thứ 7. Xong rồi các bạn cũng móc một mũi móc xích. Rồi đếm lại cho mình nha. 1 2 3 4 5 6 7 mũi kép rồi, và móc một mũi móc xích ở góc này. Và chúng ta sẽ bắt đầu móc liên tiếp, cắt ở đây một chân móc lại nha các bạn. Rồi móc tiếp vào chân này là mỗi chân móc một mũi kép liên tiếp
Đó, tới cái đoạn này là các bạn sẽ móc mũi kép đều hết cho mình, là tổng là 31 mũi kép ở 31 chân móc nha. Đó, móc đều như vậy ở cái đoạn này để mình bắt đầu mình thiết kế logo vào cái đoạn mà mình móc mũi kép này nè các bạn. Rồi các bạn sẽ móc đều 31 mũi kép cho đến cái chân cuối cùng này nè, cái chân cuối cùng mà chúng ta bắt đầu chia 7 mũi kép ở cái cụm cuối này, thì các bạn sẽ móc dừng tới cái đoạn cuối cùng này cho mình nha. Còn đoạn này là các bạn chừa lại ha. Xong 31 mũi kép rồi là các bạn sẽ móc tiếp tới cái cụm là 7 mũi kép cho 14 chân móc này, chia giống như đoạn góc bên này nè các bạn nha. Và tại đây các bạn móc lên một mũi móc xích và cách một chân ra, các bạn sẽ móc vào cái chân thứ ba đó, các bạn móc một mũi kép cho nó thẳng hàng ở cái phần dưới như vậy nha. Rồi móc lên một mũi móc xích, các bạn sẽ móc liên tiếp đó, cách một chân và móc tiếp một chân tiếp theo nè, liên tiếp 14 chân móc. Các bạn sẽ chia ra là 7 mũi kép nha. Rồi móc một mũi móc xích, rồi chúng ta sẽ chia tiếp mũi kép nữa. Đó, các bạn sẽ chia đều như vậy cho 7 mũi kép cho mình cho đến chân gần cuối, rồi tháo ghim ra. Rồi móc một mũi móc xích và chúng ta cũng móc tại cái mũi móc xích thứ ba đó các bạn nha. Mũi móc xích thứ ba đây chúng ta cũng móc một mũi kép vào đó. Đó, bây giờ các bạn móc quen tay rồi thì cứ nhớ là đúng cái mũi móc xích thứ ba đó các bạn móc nha. Rồi đó là hàng này chúng ta sẽ có công thức là 7 kép ở mép này, 7 kép mép này, và ở chính giữa là 31 mũi kép. Rồi thì các bạn sẽ thực hiện tương tự như cái hàng mình vừa hướng dẫn này, các bạn sẽ thực hiện thêm tổng 3 hàng nữa là chúng ta sẽ có tổng 4 hàng cho công thức tương tự như vậy ha các bạn. Mình đã móc xong đến hàng thứ tư thì chúng ta sẽ có cách chia như sau. Chiếc túi của chúng ta nó sẽ có 4 ô nè, 1 ô, 2 ô, 3 ô, 4 ô. Đó. Thì chiếc túi của chúng ta nó có 4 ô ở hàng ngang và 4 ô ở hàng dọc. Thì mỗi ô nó sẽ có 4 hàng. Đó, một ô là 4 hàng nha. Rồi, cách một ô vuông này nó sẽ chia làm một đường kép thẳng cho tất cả cái phần thân túi này, nó chia một đường kép nè. Rồi đến hàng ô thứ hai nó lại có 4 hàng kép như vậy nữa nè. Rồi xong rồi nó lại chia một cái đường kép thẳng hết túi như vậy nữa, là chúng ta sẽ lên tới ô thứ ba. Mình đã hoàn thành xong 2 ô. Bắt đầu lên ô thứ ba các bạn sẽ móc cho mình một hàng mũi kép tương tự như hàng này nha. Đó, rồi các bạn sẽ móc tiếp cho mình 1 2 3 4, xoay phần len lại và móc tương tự như cái hàng mình vừa hướng dẫn, đó là hàng thứ 6. Đó, các bạn sẽ móc hàng thứ 6 tương tự cho cái hàng này, là mỗi chân móc một mũi kép nha. Đó, các bạn sẽ móc trên cái đỉnh của mũi kép này và dưới cái lỗ luôn là mỗi chân móc một mũi kép. Đây. Rồi, các bạn móc đều cho đến chân cuối cùng. Mỗi chân móc một mũi kép để nó phân tầng từ ô vuông thứ hai qua ô vuông thứ ba, nó sẽ có một hàng mũi kép như vậy. Đó, các bạn sẽ móc đều cho đến chân cuối cùng này cho mình nha. Rồi mình đã móc xong đến hàng thứ 11 là hàng mỗi chân móc một mũi kép đó các bạn. Đó là mình đã chia xong được 2 ô vuông nha, là một nửa thân túi rồi. Bây giờ các bạn sẽ móc tiếp tục 2 ô vuông còn lại. Thì 2 ô vuông còn lại các bạn sẽ móc đối xứng so với 2 ô vuông mình vừa móc. Đối xứng là sao? Tức là đây là ô thứ nhất, ô thứ hai, ô thứ ba nó sẽ đối xứng với ô thứ hai. Đối xứng tức là một cụm này, một cụm này các bạn sẽ bê nguyên vào đây đó, cho nó ô thứ ba. Rồi tới một cụm này, một cụm của hàng đầu tiên này, ô đầu tiên này các bạn sẽ bê nguyên lên cho ô thứ tư. Đó là gọi là móc đối xứng. Đó, các bạn sẽ móc tiếp cho mình thêm 2 ô, nó y chang công thức như vậy nữa nhưng mà là công thức đối xứng nha. Đó là các bạn sẽ hoàn thành xong 4 ô vuông để cho nó ra được cái thân túi. Rồi thì mình đang móc ở hàng thứ 11 rồi, thì các bạn sẽ móc tổng thêm cho mình 2 ô nữa. Rồi mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn hoàn thành xong 2 ô còn lại của cái phần thân túi nha. Ô thứ ba nó sẽ đối xứng với ô thứ hai.
đối xứng với ô thứ hai. Ô thứ tư ở trên này nó sẽ đối xứng với ô thứ nhất, và mỗi ô nó đều cách một cái hàng mũi kép để nó ngăn cách mỗi ô vuông với nhau. Đó, các bạn hiểu quy tắc rồi các bạn móc nó sẽ rất là dễ dàng nha. Rồi các bạn sẽ móc tiếp 2 ô nữa, rồi mình sẽ gặp các bạn ở ô thứ tư nha. Rồi mình đã móc xong 4 ô vuông hàng ngang cũng như 4 ô vuông hàng dọc. Các bạn sẽ thấy họa tiết nè. Đó, nó sẽ chia ra mỗi ô vuông hàng dọc nó sẽ có 4 ô, 4 ô, 4 ô và 4 ô. Đó, các bạn sẽ móc nó thành một đường thẳng ở cái phần 3 mũi kép thẳng này và 3 mũi kép thẳng đây ha. Đó, các bạn sẽ thấy nó đối xứng với nhau, 2 ô ở giữa này giống nhau, và ô thứ 1 và ô thứ tư giống nhau. Đó, rất đơn giản các bạn. Các bạn nắm quy luật thì các bạn sẽ móc nó dễ dàng. Đó, mình để hàng ngang cũng như hàng dọc cho các bạn quan sát nha. Đó, khi mình móc hoàn thành xong 4 ô thì nó sẽ ra họa tiết như vậy nha. Bắt đầu chúng ta sẽ móc lên hàng cuối cùng để mình viền cái đường mũi đơn cho cái phần đường ô vuông thứ tư này nha các bạn nha. Và cái đường ô vuông này các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích và chúng ta quay hết cái phần len lại. Quay hết phần len lại nha. Và móc tại cái chỗ mà cái rãnh này nè các bạn. Các bạn móc vào đây một mũi đơn. Rồi tới cái đỉnh đầu của mũi kép này chúng ta cũng móc một mũi đơn vào đây. Đó là các bạn sẽ móc đều cho mình mỗi chân móc một mũi đơn. Đó, cái rãnh này một mũi đơn. Và trên đỉnh đầu của mũi kép này một mũi đơn. Đó, tất cả các bạn đều móc mũi đơn hết, đừng bỏ sót chân móc nào ha các bạn. Mình cứ móc như vậy cho đến chân cuối cùng. Đó, cứ một rãnh là một đỉnh của mũi kép, một rãnh đây cho đến một đỉnh của mũi kép. Đó, các bạn cứ móc liên tục như vậy, đừng bỏ chân móc nào hết. Chúng ta sẽ móc đều mỗi chân móc một mũi đơn ở 3 cái mũi kép liên tục này. Các bạn cũng móc đều mũi đơn hết cho mình cho đến chân cuối cùng này nha. Rồi mình đã viền xong cái đường mũi đơn cuối cùng rồi. Các bạn sẽ quay qua bên phần cái cạnh dọc này. Chúng ta sẽ móc đường viền mũi đơn tiếp tục. Ở cạnh dọc này thì khi các bạn kết thúc cái cạnh bên này để qua cạnh bên này thì cái mũi xích thứ tư đó các bạn, 1 2 3 4, mũi xích thứ tư là chúng ta sẽ móc một mũi đơn rồi. Thì các bạn sẽ móc tiếp mũi xích thứ ba, 1 2 3 đây. Tại mũi xích thứ ba này các bạn cũng phải móc mũi đơn vào đây nha, để nó không có bị sót mũi. Đó, các bạn lưu ý cho mình đó, mũi đơn ở cái mũi móc xích thứ ba này, 1 2 3 mũi móc xích thứ ba đó. Các bạn phải móc vào đó, nó mới đủ cái cạnh của mình, nó đủ tất cả các cái mũi, nó không bị sót nha. Rồi quay qua tới cái phần hàng ngang nè, hàng dọc này thì chúng ta sẽ thấy nè, nó sẽ hiện ra mỗi mũi kép. Đó, hàng dọc này nó sẽ hiện mỗi mũi kép, thì các bạn sẽ móc một mũi kép này là 2 mũi đơn nha. Rồi bắt đầu qua cạnh này chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn vào ngay cái cạnh mũi kép đầu tiên này. Đó, rồi theo quy luật là các bạn cứ móc 2 mũi đơn vào chung một mũi kép. Các bạn cứ móc đều như vậy cho hết cái cạnh hàng dọc này cho mình. Đó. Rồi cái cạnh thứ hai này chúng ta sẽ móc tương tự như cạnh thứ hai, các bạn sẽ móc công thức như cạnh thứ tư. Đó là nó sẽ cứ một mũi kép là chúng ta sẽ có 2 mũi đơn vào chung một chân móc để chúng ta đi phần viền đó các bạn. Đó, khi các bạn căng ra là nó sẽ đều và nó không có bị giúm nha. Rồi các bạn cứ móc tương tự như vậy cho đến cạnh cuối cùng này mình hướng dẫn các bạn tiếp nha. Rồi mình đã viền xong hết cái cạnh thứ hai rồi nè. Bắt đầu chúng ta sẽ viền tới cạnh thứ ba. Khi để cạnh thứ hai tiếp xúc với cạnh thứ ba thì các bạn sẽ móc vào cái chân đầu tiên của cạnh thứ ba này cho mình là 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Đó là mũi đơn ở góc cuối bên này và mũi đơn ở cạnh đầu của bên kia. Cho nên chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn vào cái cạnh góc này để nó tạo cái độ bo đó các bạn, nó tạo cái độ bo cong qua bên này, nó không có bị gấp khúc.
Rồi ở cái cạnh này thì đơn giản rồi, các bạn sẽ móc cho mình đều mũi trong móc một mũi đơn ha, nó sẽ hiện rõ ra các cái mũi móc rồi. Chúng ta chỉ việc móc là mũi chân một mũi đơn thôi. Đó, các bạn sẽ móc đều hết cho mình nha, cho đến chân cuối cùng mũi trong móc một mũi đơn hết nha. Đó, khi cái cạnh góc này chúng ta móc 2 mũi đơn này là cái cạnh của mình nó bo lại tự động, nó vuông như vậy ha các bạn ha. Rồi chúng ta móc đến chân cuối cùng bên góc này nha các bạn. Rồi mình đã viền xong cạnh thứ ba, thì cạnh thứ ba là mũi trong móc một mũi đơn như vậy nha. Rồi bắt đầu tiếp xúc từ cạnh thứ ba đến cạnh thứ tư, các bạn sẽ móc, đây là chân cuối của cạnh thứ ba rồi, để bắt đầu cạnh thứ tư các bạn cũng móc vào cái chân cuối cùng này một mũi đơn nữa, là cứ mỗi góc ô vuông là chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn vào chung một chân móc nha. Rồi bắt đầu quay qua tới cạnh thứ tư, cạnh cuối cùng này các bạn sẽ móc công thức y chang như cạnh thứ hai, tức là mỗi mũi kép này chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn vào đây, một mũi kép là chúng ta sẽ móc đệm là 2 mũi đơn để cho nó đều, cái cạnh nó không có bị dúm nha. Đấy, bắt đầu tới mũi kép thứ hai các bạn cũng móc tiếp cho mình là 2 mũi đơn vào chung một cái lỗ của mũi kép đó các bạn. Đó, các bạn cứ móc đều như vậy cho đến hết cạnh cho mình nha. Rồi khi căng ra thì cái cạnh của mình nó bằng, nó không có bị dúm. Rồi các bạn móc tiếp nha. Rồi mình đã viền xong cạnh thứ tư. Đó, cạnh đầu tiên đây, cạnh thứ hai, cạnh thứ ba và đây là cạnh thứ tư nha. Rồi mình ký hiệu như vậy cho dễ nhớ nha. Rồi kết thúc cạnh thứ tư để chúng ta quay lại cạnh thứ nhất thì các bạn sẽ móc vào đây. Đó, móc vào cái cạnh của góc cuối cũng như là cái cạnh đầu, cạnh cuối của cạnh thứ tư và cạnh đầu thứ nhất thì chúng ta cũng phải tăng 2. Tăng 2 thì các bạn sẽ tăng ở góc này hoặc góc này cũng được, tùy các bạn nha. Đó, thì các bạn chọn cái góc tăng để chúng ta tăng 2. Rồi thì mình chọn cái góc ngay cái cạnh đầu tiên để chúng ta tăng 2, để mình bo lại cái góc này cho nó đều nha. Rồi bắt đầu quay lại cạnh thứ nhất này, chúng ta sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn như vậy cho đến chân cuối cùng nha. Đó, chỉ có cái hàng đầu tiên là chúng ta mỗi cái góc ô vuông là chúng ta sẽ tăng 2 cho mình nha. Đó, đây. Rồi các bạn sẽ móc đều mỗi chân móc một mũi đơn cho đến cạnh cuối cùng này nha. Rồi mình đã viền xong đến chân cuối thì ở chân cuối này các bạn cũng phải tăng 2 ở góc này, tại vì lúc đầu tiên móc cạnh này chúng ta chưa có tăng thì cái cạnh cuối cùng này chúng ta phải tăng 2 để cho nó tạo thành cái góc bo của ô vuông nó đều nha các bạn nha. Rồi các bạn sẽ tăng 2 vào cái chân này, đang 1 rồi này, các bạn sẽ móc thêm 1 nữa là thành 2. Đó là chúng ta đã xong hàng đầu tiên của phần viền. Hàng đầu tiên của phần viền là cạnh thứ nhất là chúng ta có 2 hàng này, và cạnh thứ ba chúng ta có 2 hàng, còn cạnh thứ hai và cạnh thứ tư là chúng ta mới có viền 1 hàng thôi. Đó là nó sẽ đối xứng nhau như vậy nha các bạn. Rồi bắt đầu viền tiếp tới hàng thứ hai là cái chỗ chân mà chúng ta thêm 2 này, các bạn sẽ móc tiếp theo tới hàng thứ hai. Thì hàng thứ hai các bạn sẽ móc đều cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn nha. Cái chỗ mà chúng ta tăng 2 này các bạn nhớ là các bạn ghim lại để biết là nó tiếp giáp với một cái vòng tròn tại cái đường tăng 2 này để chúng ta biết là đã kết thúc nha. Rồi các bạn sẽ móc đều cho mình mỗi chân móc một mũi đơn cho đến cái góc ô vuông là các bạn dừng lại nha. Đến cái cạnh góc vuông này các bạn sẽ tăng 2 vào đúng cái vị trí mà chúng ta tăng 2 ở hàng dưới nha. Đây, cái cạnh góc vuông là các bạn phải tăng 2 cho mình nha. Đó, cái chân dưới chúng ta tăng 2 này thì chân trên chúng ta cũng tăng 2 đúng cái vị trí đó. Rồi các bạn sẽ móc đều ở mỗi cạnh là mỗi chân móc là một mũi đơn, chỉ có ngay cái cạnh góc vuông á là các bạn sẽ tăng 2 vào đó cho mình. Đó, rồi tới đường cạnh này các bạn cũng móc đều mỗi chân móc một mũi đơn. Đến cái cạnh góc vuông này, tại cái chân móc tăng 2 chỗ đây các bạn cũng tăng 2 vào, và cái cạnh góc vuông ở cái cạnh thứ tư này này các bạn cũng tăng 2 vào vị trí này. Còn mỗi hàng cạnh góc vuông này thì các bạn móc đều mỗi chân móc một mũi đơn, chỉ có các 4 cái góc đó các bạn, 4 cái góc này và góc này là các bạn đều tăng 2 nha. Rồi các bạn sẽ móc cho đến góc cuối cùng tiếp giáp với cái phần đánh ghim này, các bạn dừng lại cho mình nha. Rồi mình đã móc đến cạnh cuối cùng thì chúng ta tháo ghim ra
Và cái vị trí mà chúng ta đánh ghim này các bạn phải móc 2 mũi đơn vào chung một chân móc ở cái góc ô vuông này nha. Đó, xong là chúng ta sẽ ghim vào cái chân mà chúng ta thêm 2 này để mình nhớ cho hàng thứ 3 nha. Đó, mình đã viền xong hàng thứ 2 rồi thì bắt đầu lên hàng thứ 3. Toàn bộ cái phần viền 4 cạnh ô vuông này thì các bạn sẽ viền ở hàng thứ 3 nó tương tự như hàng thứ 2, tức là mỗi chân móc các bạn móc 1 mũi đơn và 4 cái góc ô vuông thì các bạn sẽ móc cho mình là 2 mũi đơn vào cái góc ô vuông đó nha. Các bạn luôn luôn nhớ là tất cả các hàng đều phải móc thêm 2 ở cái cạnh ô vuông. Đây, cái vị trí chúng ta thêm 2 đó, các bạn cũng thêm 2 mũi vào vị trí này nha. Và góc thứ 3, thứ 4 đó, mỗi góc các bạn đều thêm 2 mũi cho mình hết như vậy nha. Hàng thứ 3 các bạn móc tương tự như hàng thứ 2 rồi, và mình gặp lại các bạn sau khi các bạn móc xong đến chân cuối cùng này nha. Rồi, mình đã móc đến chân cuối cùng của hàng thứ 3. Chúng ta tháo ghim ra và tại vị trí đánh dấu ghim đó, các bạn cũng móc cho mình là 2 mũi đơn vào chung một chân móc nha. Đó, cái vị trí tăng này nè các bạn móc vào cho mình là 2 mũi đơn, 1 đơn rồi 1 đơn nữa. Đó là mình đã xong cái cạnh hàng thứ 3. Bắt đầu chúng ta kết hàng bằng một mũi dời vào ngay cái chân móc kế bên này các bạn, dời len qua, siết chặt lại. Rồi các bạn cắt len và dùng kim khâu len để chúng ta giấu cái đoạn chỉ thừa nó đi vào phía sau bên trong túi nha. Rồi các bạn sẽ cho kim khâu len vào để chúng ta giấu cái len thừa đi nè. Rồi giấu ra ở phía sau các bạn nha. Tại cái chân móc này nè các bạn sẽ đâm kim vào đây, siết chặt lại. Đó, khi siết chặt lại là cái phần mối nối của chúng ta nó sẽ nằm xuống phía dưới và các bạn sẽ giấu cái đoạn chỉ thừa nó đi vào trong mũi móc này. Còn không thì các bạn sẽ chừa lại, thì lúc mà mình móc cái phần gáy thì mình sẽ nẹp cái phần chỉ thừa này vào bên trong gáy cũng được. Có 2 cách đó các bạn nha. Rồi siết chặt lại và cắt len là chúng ta đã xong một cái miếng ô vuông nha. Các bạn sẽ chuẩn bị thêm cho mình một miếng ô vuông như vậy nữa, tổng là 2 miếng ô vuông và 2 miếng này nó sẽ có kích thước bằng nhau. Đó, để cho các bạn ráp vào thì chiếc túi của mình mặt trước cũng như mặt sau nó sẽ giống nhau như vậy nha. 2 miếng cùng chung kích thước và cũng là 4 ô hàng ngang và 4 ô hàng dọc như vậy các bạn ha. Các bạn móc đến phần dây gáy của túi nha, tạo cho mình một nút thắt, siết chặt lại và móc lên 10 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Chúng ta bỏ cái chân móc thứ 9, chân móc thứ 10 rồi các bạn, quay lại chân móc thứ 9, móc một mũi đơn. Và các bạn sẽ móc liên tục cho mình 9 chân móc, mỗi chân móc một mũi đơn cho đến chân cuối cùng luôn. Ở cái phần dây gáy này các bạn sẽ móc mũi đơn để chúng ta đựng đồ nó không có bị giãn nha. Rồi các bạn có thể chuyển sang móc mũi kép cũng được. Móc tất cả đều bằng mũi đơn hết các bạn nha. Rồi, xong hàng đầu tiên chúng ta có 9 mũi đơn. Lên hàng thứ 2 các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích, quay phần len lại, móc tại cái chân mà chúng ta lên mũi móc xích đó, móc vào đây một mũi đơn. Rồi, các bạn cũng móc tiếp theo mỗi chân móc một mũi đơn cho đến chân cuối cùng. Rồi mũi đơn này các bạn phải móc đều tay nha, để cho cái phần gáy túi của mình nó đẹp. Rồi kết thúc xong hàng thứ 2 chúng ta vẫn có là 9 mũi đơn ở 9 chân móc nha. Bắt đầu lên hàng thứ 3 các bạn cũng móc cho mình một mũi móc xích, quay phần len lại và móc tại cái chân mà lên móc xích này một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ móc đều liên tiếp cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn. Cứ như vậy từ hàng thứ nhất cho đến hàng thứ 146 các bạn đều móc mỗi chân móc là một mũi đơn như vậy cho đến chân cuối cùng nha. Hàng đầu tiên cũng như hàng cuối cùng các bạn đều móc là 9 mũi đơn hết như vậy.
Đó là các bạn đang móc đến hàng thứ 3 thì các bạn sẽ móc tổng là 146 hàng mũi đơn là chúng ta mới đủ tổng cho cái phần gáy túi các bạn nha. Rồi các bạn cứ móc tiếp cho nó dài dài ra đến hàng thứ 146 cho mình nha. Sau khi móc xong cái sợi dây gáy dài rồi, các bạn sẽ lấy cho mình cái phần miếng ô vuông mà chúng ta móc phần thân túi đó. Các bạn sẽ ráp cho mình ở cạnh thứ nhất trước nha. Đây, tính cạnh thứ nhất với cạnh thứ hai là các bạn sẽ ráp ngay cái cạnh mà chúng ta đánh cái dấu ghim lúc nãy đó các bạn. Đó, cái chỗ mà chúng ta đánh dấu ghim đó nha. Các bạn sẽ ráp từ cái cạnh đó đi cho mình. Đây là tiếp giáp từ cạnh thứ nhất và cạnh thứ hai. Các bạn sẽ ráp với cái phần gáy này cho mình ha. Đây, đúng ngay cái chân mà chúng ta đánh dấu ghim nha. Nếu các bạn mà không nhớ thì các bạn sẽ nhớ cái chỗ mà chúng ta tăng 2 đây nè. Đó, chúng ta tăng 2 đó, các bạn sẽ đẩy giống lên. Đó, tại chân móc đó, các bạn sẽ đâm kim vào và lấy cái sợi len ở cái phần gáy các bạn móc nè. Đây, kéo cái sợi len qua và chúng ta móc qua, kéo nó qua luôn. Và từ bên phần gáy này chúng ta sẽ kéo nó qua bên phần ô vuông này. Đó, và móc lên cho mình một mũi móc xích nha. Rồi, bắt đầu chúng ta sẽ ráp từ phần gáy đến phần túi. Đây, cứ mỗi chân móc một mũi này, mỗi chân móc ở cái phần thân túi này. Các bạn sẽ ráp với một chân móc ở phần gáy. Đó, kéo nó qua và móc lên cho mình một mũi đơn. Bắt đầu tới chân thứ hai, cứ một chân bên này các bạn lại ráp với một chân bên này, kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi đơn. Một chân ở cái phần gáy này nó có hiện sẵn ra cho mình thấy này các bạn này ha. Đây nè, 1 2 3, mỗi chân của nó là một hàng mũi đơn đó các bạn. Đó, nó rất dễ ha. Rồi ở đây thì nó hiện rõ là mỗi chân sẵn rồi. Rồi thì qua bên đây nó cũng hiện sẵn cái chân rồi nè các bạn. Các bạn chỉ lấy đúng chân móc là các bạn móc mũi đơn qua là được nha. Các bạn sẽ móc đều tương tự như vậy cho đến hết cái phần dây gáy luôn các bạn nha. Đó, khi các bạn móc một mũi đơn nó sẽ có đường viền cạnh như vậy. Rồi chúng ta sẽ ráp đều cho đến cái cạnh tiếp giáp từ cạnh thứ tư cho đến cạnh thứ nhất này nha. Mình đã viền đến chân cuối cùng rồi. Ở chân cuối cùng này các bạn sẽ siết chặt lại nha, và móc lên cho mình một mũi móc xích nữa, siết chặt và chúng ta cắt lên. Rồi các bạn dùng kim khâu len để chúng ta giấu cái đoạn chỉ thừa này vào bên trong túi nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ lấy một cái miếng ô vuông còn lại để chúng ta ráp tiếp, cũng tương tự công thức như phần bên kia. Các bạn cũng cho sợi len vào và chúng ta sẽ ráp tiếp tục nha. Trước khi ráp thì chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt trước, rồi mình mới ráp vào trước cái phần cạnh thứ hai cho cái phần ô vuông thứ hai này nha. Đó, thì các bạn cũng đưa len vào và các bạn sẽ ráp tương tự như vậy cho mình, cũng ngay tại cái chân mà chúng ta tăng 2 này nè. Rồi các bạn sẽ giống thẳng lên tại cái chân móc đó nha, và chúng ta sẽ đâm kim vào cái phần cạnh đầu tiên của cái gáy này. Các bạn cũng đưa sợi len vào và chúng ta móc đều mỗi chân móc một mũi đơn, tương tự giống như cạnh bên kia vậy đó các bạn nha. Chỉ khác là chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt để chúng ta đưa sợi len vào thôi. Rồi các bạn móc lên một mũi móc xích và móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn, tương tự như cái mép bên kia vậy các bạn ha. Nẹp luôn cái sợi len thừa này đi vào trong mũi móc nè. Rồi các bạn móc tiếp tục như vậy cho mình nha. Cũng một chân móc bên này móc với một chân bên kia và nẹp luôn cái sợi len thừa đi vào trong chân móc đây, và một chân móc bên này. Đó. Rồi các bạn cứ móc đều như vậy, cũng viền hết 3 cạnh cho mình cho đến cạnh cuối cùng này luôn các bạn nha.
Bắt đầu chúng ta móc phần dây quai nha, tạo cho mình một nút thắt, siết chặt lại và móc lên 5 mũi móc xích. 1 2 3 4 5. Cua phần len lại, bỏ chân móc thứ 5, móc vào chân thứ tư này một mũi đơn và các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn cho mình cho đến chân cuối. Cũng tương tự như phần gáy túi đó, các bạn cũng móc bằng mũi đơn hết nha. Rồi xong hàng đầu tiên, lên hàng thứ hai móc lên cho mình một mũi móc xích, quay phần len lại, móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn và chúng ta sẽ móc đều là 4 chân móc, mỗi chân móc một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ móc tổng cho mình là 80 hàng mũi đơn nha. Mỗi hàng nó đều bảo toàn là 4 chân móc. Đó, rồi bắt đầu lên hàng thứ ba chúng ta lên một mũi móc xích, quay phần len lại và móc ở chân đầu tiên này một mũi đơn. Rồi các bạn cứ móc tương tự như vậy, cứ lên một mũi móc xích là chúng ta lên hàng. Các bạn sẽ móc tổng cho mình là 80 hàng ở cái phần dây quai này nha. Rồi mình đã xong 3 hàng. Các bạn cứ móc dài dài ra như vậy nữa nha. Mình đã móc xong đến hàng thứ 80 là đạt chiều dài của cái dây quai. Và đến cái chân cuối cùng này các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích, siết chặt lại và cắt cho mình một đoạn len có chiều dài cỡ tầm 20 cm nha. Đây, để chúng ta sẽ dùng cái đoạn dài này để mình khâu vào trong phần quai túi luôn nha. Đây là chúng ta được một sợi dây quai. Các bạn sẽ chuẩn bị thêm cho mình một sợi dây quai có chiều dài cũng 80 hàng móc nữa để chúng ta sẽ ráp vào phần túi nha. Bắt đầu chúng ta sẽ cho kim khâu len vào trong cái phần sợi dây để chúng ta ráp vào phần túi nè. Rồi thì tại cái chân móc 3 mũi kép ở thẳng hàng này nè và 3 mũi kép thẳng hàng ở hai cái hàng này nè các bạn sẽ khâu phần quai vào đó nha. Còn cái hàng 3 mũi kép ở giữa này là các bạn không khâu nè. Rồi chúng ta sẽ khâu vào vị trí đây 3 mũi kép hay 3 mũi kép này, 3 mũi kép ở dưới chúng ta sẽ gióng thẳng lên là tương ứng với 4 mũi đơn ở trên này. Thì các bạn sẽ bắt đầu khâu. Rồi nó nằm ở chính giữa này các bạn, nó nằm ở chính giữa hai cái chân này nè các bạn. Rồi chúng ta sẽ khâu đúng vào vị trí này nha. Đó. Đưa kim khâu vào. Rồi các bạn khâu qua khâu lại như vậy thôi, cho nó chắc phần quai là được nha. Và cái phần sợi ari này nó mỏng cho nên các bạn phải khâu 2 vòng ha, phải khâu 2 vòng để cho cái phần dây quai của mình nó chắc chắn nha các bạn. Đó, cứ một chân móc bên này các bạn sẽ khâu qua một chân móc bên kia để cho nó chắc cái sợi dây quai khi mình đeo đồ nặng nó không có bị tuột. Thì chúng ta phải khâu cho thật chắc tay và khâu 2 vòng nha. Đây chúng ta khâu thêm ra một chân ở ngoài nữa cho cái điểm tiếp xúc nó nhiều. Là chúng ta sẽ khâu tổng là 5 chân móc nha. 5 chân móc cho nó xè ra ngay cái phần dây quai này, sẽ đứng lên như vậy nha các bạn. Rồi bắt đầu các bạn sẽ khâu tiếp lại cho mình thêm một hàng nữa. Thêm một lần nữa cho nó chắc. Đó, cái sợi ari của mình nó hơi mỏng đó các bạn nha. Còn nếu mà các bạn dùng sợi simli hay sợi dệt thì các bạn khâu một vòng thôi là được. Rồi các bạn sẽ khâu tương tự cho phần quai bên kia cũng như vậy luôn các bạn ha. Để cái phần này chắc nè, các bạn sẽ khâu xìa ra đây một chân nữa. Đó, và các bạn sẽ xìa ra bên ngoài để thêm một chân móc nữa nè. Ở hai bên các bạn được khâu lan ra ngoài một chân nữa cho cái sợi dây của mình nó chắc chắn nha. Đó là cái phần tiếp xúc của mình nó rộng nè, nó nằm ở chính giữa cái phần dây quai nó đi lên đó các bạn. Rồi thì chúng ta sẽ giấu lên đi là mình đã xong cái phần dây quai này nha. Rồi các bạn sẽ giấu xuống phía dưới này nè các bạn. Thế là mình đã xong một cái phần khâu dây quai đầu tiên. Để các bạn sẽ khâu cái phần tương tự như vậy cho mình, cũng cái cách khâu tương tự như vậy nha. Đây chúng ta sẽ áp sát vào đây, áp sát vào tại 3 mũi kép lên nè.
Chúng ta cũng khâu tương tự như vậy cho hai phần quai còn lại nữa các bạn ha. Rồi mình đã khâu xong cái phần dây quai, bắt đầu chúng ta thiết kế tới cái phần logo nha. Cái phần logo thì các bạn sẽ thiết kế nó nằm gọn ở trong cái vòng tròn này, và cái đường dọc của ba mũi kép trung chân nè, đó là các bạn sẽ chừa ra để nó tạo một cái đường dọc, và chúng ta sẽ xây dựng cái logo nó nằm trong cái vòng tròn từ ba cái đường dọc này đi vô, và từ cái hàng mũi kép này chúng ta dồn vô. Thì về thiết kế logo thì chúng ta sẽ chuẩn bị cho mình một miếng canvas có cái đường kính đây, mình sẽ đo cho các bạn xem nha. Đường kính của miếng canvas này là 14,5 cm. Đó, khi các bạn ướm vô thì nó sẽ vừa nè, các bạn thấy nó vừa vặn vào trong cái ô vuông của mình, và nó sẽ chừa cái đoạn đường gáy này ra nè, cái đường ba mũi kép của chúng ta đó. Bên này là chúng ta chừa 3 mũi kép, bên này 3 mũi kép, và cái phần đoạn trên với đoạn dưới này nó bằng nhau như vậy là chúng ta sẽ ướm vừa cái logo nha. Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cắt cái phần logo này. Khi các bạn mua miếng canvas nguyên vẹn về thì nó sẽ có cái phần gáy này, các bạn cắt bỏ cái phần gáy này đi nè, tại vì cái phần gáy này là chúng ta không sử dụng nè, chúng ta chỉ có xài cái đường tròn thôi. Thì cái đường tròn này các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là hai ô nha. Đây, ô đầu tiên, ô thứ hai, các bạn sẽ chuẩn bị 2 ô thôi, cho nên là mình cắt bỏ, mình chỉ lấy 2 ô bên ngoài. Đây, mình sẽ dùng một chiếc kéo nhỏ thật nhỏ để chúng ta cắt một ô đầu tiên trước cho nó rời ra. Rồi các bạn sẽ dùng kéo cắt bỏ hết những cái hàng bên trong, chúng ta chỉ lấy 2 ô bên ngoài để mình tạo cái phần logo vòng tròn nha. Rồi các bạn cứ cắt đều như vậy cho hết cái vòng tròn này, mình chỉ lấy 2 đường viền bên ngoài thôi. Rồi mình đã cắt xong 2 hàng của phần ô này. Rồi các bạn ướm thử là thấy nó vừa vặn nha. Bắt đầu tới cái phần mà chúng ta cắt logo. Cắt logo thì mình hướng dẫn cho các bạn nè. Các bạn sẽ gõ Google, các bạn mở là logo Storybook đó. Vô phần hình ảnh thì nó sẽ ra cái logo như thế này. Đó, các bạn sẽ lấy một hình ở trong cái logo này để chúng ta bỏ vào trong cái phần Word á. Mình sẽ canh bự ra, nó có đường kính cái vòng tròn này là 14,5 để chúng ta in ra nha. In cái logo này ra nó bự, xong rồi thì chúng ta mới áp vào tờ giấy, chúng ta mới cắt. Đây, ví dụ như mình đã in cái logo của mình, cái tên của mình là Dương Liễu nè. Các bạn khi bỏ vào Word các bạn in á thì canh cái đường tròn này là 14,5 cm nha. Cái logo của nó sẽ nằm gọn ở trong cái vòng tròn này. Đó, đây là cách mình thiết kế cái tên riêng của mình. Ví dụ như các bạn làm túi cho khách hàng á, các bạn sẽ thiết kế cái logo Storybook như vậy, hoặc là các bạn sẽ thiết kế cái tên của khách hàng ở trong cái logo này. Đó, ví dụ tên mình là Dương Liễu, các bạn viết tắt 2 chữ, hoặc là tên My, hoặc là tên Hằng thì các bạn sẽ thiết kế 4 chữ HANG. Đó, các bạn sẽ thiết kế trong cái vòng tròn này tùy thích các bạn nha. Đó, thì mình hướng dẫn các bạn cắt logo bằng cách chúng ta bỏ vô Word và in cái file lớn ra vừa vặn với cái phần chúng ta thiết kế logo này. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ cắt cái logo nhỏ này ra giống như mình hướng dẫn đây. Đó, đây là cái tên của mình là Dương Liễu, thì chúng ta sẽ cắt chữ G và chữ L ra. Đó, khi mình cắt rời ra như vậy rồi thì bắt đầu chúng ta sẽ áp nó vào trong cái miếng canvas đây. Đó, áp vào miếng canvas rồi chúng ta sẽ bắt đầu cắt chữ nha. Các bạn áp vào cho nó vừa vặn rồi chúng ta sẽ bắt đầu cắt nè. Cắt tương tự giống như phần mình cắt cái miếng vòng tròn vậy đó các bạn. Rồi, các bạn ướm nó vừa vặn rồi chúng ta sẽ bắt đầu cắt nha. Cắt cái hàng ngang trước rồi cắt tới cái hàng dọc, đó là tùy các bạn thôi. Đó, các bạn cắt sao cho nó vừa là được nha. Đây, chúng ta sẽ ướm cái chữ nó vô rồi chúng ta cắt y chang như cái logo mình hướng dẫn vậy đó các bạn. Đó. Rồi các bạn thiết kế chữ thì các bạn cũng cắt tương tự như vậy nha. Rồi cắt xong đi rồi mình sẽ đo cái cỡ chữ cho các bạn xem là cái cỡ chữ các bạn thiết kế là chiều cao nó khoảng bao nhiêu cm nha. Rồi các bạn cứ cắt đều như vậy cho nó lòi ra được cái chữ của mình là được ha. Rồi mình đã cắt xong được cái khung tên logo rồi thì bắt đầu chúng ta sẽ dùng sợi len để mình quấn cái phần logo nha. Đó, hai mặt như nhau thì các bạn sẽ cho một ít keo nến nó vào trong cái phần sợi len này của mình nè, hoặc là cho vào trong cái phần
cái miếng canvas này các bạn. Rồi chúng ta mới bắt đầu quấn keo định vị nó tại vị trí này trước nha. Đây, cho sợi len vào ngay chỗ keo đó cho nó chắc trước. Rồi mình bắt đầu mình sẽ quấn tại vị trí này, quấn đi. Và cái chỗ keo này lát nữa mình sẽ quay nó xuống phía dưới để nó giấu cái phần len đó đi các bạn nha. Đây, mình quay ngược lại cho các bạn thấy nè. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ quấn len xung quanh cái vòng tròn này. Rồi, các bạn cứ quấn đều như vậy cho đến hết cái vòng tròn bằng sợi len này nha. Đó. Mình quấn chậm chậm cho cái phần vòng tròn của mình nó đều và nó đẹp. Rồi, các bạn cứ quấn như vậy cho đến chân cuối cùng, rồi mình hướng dẫn các bạn cách chốt len nha. Đó, các bạn cứ quấn đều như vậy ha các bạn. Rồi mình đã quấn đến chân cuối cùng, nó tiếp giáp với cái sợi len lúc nãy này các bạn. Rồi các bạn sẽ cho một ít keo mỏng thôi các bạn ha. Đừng cho dày quá là nó sẽ bị lộ keo ra bên ngoài. Này, cái cây keo của mình này, mình sẽ cho một lượng nhẹ rồi tản ra ít như vậy thôi. Rồi các bạn sẽ quấn cái sợi len chồng lên cái đoạn keo đó cho mình khoảng 2 đến 3 vòng cho nó che cái đoạn keo này hết, nó không có bị lộ keo ra bên ngoài. Rồi xong rồi đó. Chúng ta sẽ cắt len tại cái vị trí mà cái đoạn keo đó ha các bạn ha. Đây, cắt sát vào. Rồi trong quá trình quấn á, thì đoạn nào nó nhấp nhô thì các bạn sẽ chỉnh lại cho nó bằng nha. Đó là mình đã xong cái logo vòng tròn. Rồi còn cái logo chữ hoặc là cái logo Toribus thì các bạn cũng sẽ quấn tương tự như vậy đó các bạn ha. Rồi thì mình gặp lại các bạn sau khi các bạn đã quấn xong cái logo, rồi mình hướng dẫn các bạn cách trang trí vào túi nha. Rồi quấn xong cái logo và cái chữ, các bạn sẽ trang trí vào đây cho mình nha. Nếu mà 2 chữ thì các bạn sẽ trang trí nó đối xứng nhau như vậy. 4 chữ thì các bạn sẽ đặt vị trí 4. Còn 3 thì 1, 2, 3. Đó, các bạn sẽ đặt tùy thích nha. Còn cái logo Toribus thì các bạn để vòng tròn tương tự như cái logo mà của họ đã để vậy các bạn. Rồi, chúng ta sẽ dùng keo nến. Đây, các bạn sẽ lật cái mặt ngược nó lên. Mình dùng keo nến và chúng ta sẽ dán tương tự như vậy cho đến hết cái vòng tròn của mình nha. Đó, các bạn canh cái vị trí của nó bằng cái vị trí mà chúng ta định hình nè, cách 3 mũi kép hàng này, 3 mũi kép hàng này và nằm ở chính giữa. Rồi chúng ta sẽ ướm nó xuống nha. Đó, các bạn phải canh đúng vị trí rồi chúng ta mới bắt đầu dán cho nó đúng ha các bạn ha. Đây, 3 mũi kép đi thẳng lên. 3 mũi kép bên này đi thẳng lên. Rồi, đó các bạn canh đúng rồi thì chúng ta sẽ dán vị trí vào như mình vừa hướng dẫn đó. Rồi và bắt đầu các bạn sẽ ướm cái logo và các bạn sẽ dán trực tiếp vào đây luôn nha. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn đã dán trang trí xong phần logo nha. Rồi mình đã dán trang trí xong. Rồi chúng ta sẽ đo cái kích thước cỡ chữ cho các bạn xem nha. Cỡ chữ hàng ngang của chúng ta là gần 5 cm. Đó, khoảng 5 cm hơn chút xíu. Và chiều cao là 5,5 cm ha các bạn. Rồi còn vòng tròn là 14,5 cm nha. Cái vòng tròn nó sẽ nằm tròn trong cái phần ô này và nó sẽ nằm dọc theo cái độ biên rộng của cái đường mũi kép này nè các bạn. Đó, các bạn cắt ra như vậy là nó sẽ vừa với cái chiếc túi của chúng ta nha. Rồi mình đã hướng dẫn cho các bạn móc xong mẫu túi Toribus rất là cưng. Nếu các bạn thấy video này hay, nhớ cho Liệu xin một like với nha. Và để lại bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ thì mình sẽ hướng dẫn để các bạn móc hoàn thành xong cái mẫu túi lưới này nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.